Cả nhà mình đang nghe ca khúc Hãy Về Với Em, một sáng tác của nhạc sĩ Thái Hùng. Mười lăm chiều còn buồn trong tiếng đưa, mùa lá rơi biết nói sao cho vừa. Giữa thu vàng từng chiều mưa sáng phố, ta bồi hồi tìm về lối yêu xưa. Anh vô tình đùa vui trong thoáng giây, rồi lãng quên cho tim em đỏ đầy. Có bao giờ chạnh lòng anh chợt nhớ, môi hôn nào ta đã nói yêu nhau.